Lớp 3 tập làm văn tả cây hoa hồng. Văn mẫu số 1. Họ hàng nhà hồng ai cũng đẹp và quyến rũ, nhưng em thích nhất là hồng nhung. Cây hồng nhung không cao lắm, thân cây thẳng, mảnh nhưng cứng cáp, có những chiếc gai nhọn màu xanh thẫm nhú ra. Nó không làm cho cây hoa hồng mang vẻ đáng sợ, mà ngược lại, cây hoa dường như thêm phần mạnh mẽ hơn, kiêu sa hơn. Trên những chiếc cành khẳng khiu là những chiếc lá tròn và nhọn ở đầu, viền lá như răng cưa. Bông hoa hồng làm nên vẻ đẹp của cây hoa. Những cánh hoa mỏng manh, màu đỏ tươi tắn, như mỉm cười chào ngày mới. Cánh hoa hồng, cánh hoa lồng ghép với nhau, bao bọc lấy nụ hoa bé tí, chúng chiếm nhỏ xinh. Mùa xuân đến, hoa hồng nở rộ, để lộ những nhĩ hoa vàng rực rỡ, như đang mở con mắt sau giấc ngủ đông dài, chèo đón nàng xuân giáng trần. Hoa như phê hết hương sắc của mình, để mời gọi ông bướm đến chung vui cùng. Hồng nhung bé xíu nhưng thật kiên cường và có sức sống mạnh mẽ. Em yêu hồng nhung cũng vì lý do đơn giản đó. Văn mẫu số 2, tả cây hoa hồng. Nhà em có một khu vườn nhỏ trồng rất nhiều loại cây và hoa, nhưng em thích nhất là khóm hoa hồng được trồng ở giữa vườn, như hội tụ đủ mọi hương sắc của khu vườn. Cây hoa hồng có nhiều nhánh trông như những cánh tay của người mẹ vươn ra ôm lấy đứa con bé nhỏ của mình. Thân cây khá thẳng, mảnh, màu xanh sẫm, có những chiếc gai nhọn như kim tiêm. Lá hoa hồng hình bầu dục, dẹt, đường gân nổi rõ với đường răng cưa xung quanh. Lá hồng không chịu đứng một mình, chúng thường túm tụm với nhau thành một nhóm năm cánh. Mỗi khi có gió thổi qua, lấp ló trong màu xanh đậm của lá già, màu đỏ tía của lá non và màu trắng tinh khiết của bông hoa hồng. Cánh hoa hồng mềm và mượt như nhung, hương hoa hồng không nồng nàn và nhẹ nhẹ, thoang thoảng, nhưng hương thơm ấy lại được bao nhiêu người yêu thích và ông bướm cũng hay bay đến rập rờn. Sáng sớm em thường ra ngoài vườn để được hít hà hương thơm thanh mát đó. Những giọt sương còn đọng lại trên cánh hoa long lanh như hạt ngọc. Hoa hồng là loài hoa biểu tượng cho tình yêu, một tình yêu thủy chung, chân thành tha thiết. Cũng vì lẽ đó mà em rất yêu quý cây hoa hồng. Văn mẫu số 3, tả cây hoa hồng. Sân nhà em có một cây hoa hồng, cây hồng do bố em trồng từ trước Tết, cây cao bằng vai em. Lá của nó có màu xanh mơn mởn, hoa có màu đỏ thắm như một ngọn lửa hồng đang rực cháy. Gốc của cây rất cứng và có màu xanh sẫm. Thân cây mập mạp cũng có màu xanh sẫm, tuy nhiên nó có nhiều gai nhọn cứng và tỏ ra nhiều nhánh rất nhỏ. Cành của cây hoa hồng có nhiều gai, ở mép lá có nhiều răng cưa. Lá già thì có màu xanh sẫm, còn lá non thì có màu xanh xám. Nụ hồng có hình ngọn nến, khi nụ còn bé thì nó khoác một chiếc áo tròn màu xanh, có nụ thì đã ló dạng màu đỏ của cánh hoa. Có những bông hoa nở còn xòe cánh đỏ phô nhị vàng và có một mùi thơm thoang thoảng. Văn mẫu số 4, tả cây hoa hồng. Vườn trường em trồng nhiều loài hoa quý, hoa đẹp, nhưng em thích nhất là mấy khóm hồng. Mấy khóm hồng này được lấy giống từ hoa hồng Đà Lạt.
Công viên cây xanh thành phố đã bán lại cho trường 5 chậu hoa hồng. Thầy Tú đã chuyển hoa hồng từ chậu hoa vào vườn hoa. Năm khóm hồng Đà Lạt được nhập cư vào trường, vườn trường em. Hoa nở bốn mùa nhưng nở nhiều nhất vào các tháng xuân hè. Hoa hồng bạch, hoa hồng vàng, hoa hồng nhung, hoa hồng tím, hoa hồng đỏ. Cây nào cũng đẹp, đẹp kêu xa, tỏ hương thơm ngào ngạt. Mỗi bông hoa nở xòe to bằng cái bát sứ tàu cổ. Nụ hoa to bằng hai ngón tay, thiếu nữ chụm vào. Lá hồng có nhiều khía như đuôi con chim trĩ. Gốc và cành hồng có nhiều gai nhọn hoắt màu tím tím. Ngắm hồng vào sáng sớm mới đẹp, cánh hoa lấp lánh đậm sương mai. Mấy chục bông hồng tươi thắm khoe sắc rực rỡ. Chuồn chuồn bươm bướm ong vàng cứ quấn lấy các bông hồng không chịu rời xa. Lớp em được phân công chăm bón luống hồng, đứng ngắm nhìn năm khóm hồng của vườn trường. Em mới hiểu vì sao người ta gọi hoa hồng là nữ hoàng của các loài hoa. Văn mẫu số 5, tả cây hoa hồng. Mỗi sớm mai, khóm hồng trước nhà em càng rực rỡ bội phần. Khóm gồm nhiều cây hoa hồng to bằng đốt ngón tay em. Cây thì vươn thẳng, cây thì mọc dài rồi rũ xuống mềm mại. Giữa lùm lá xanh tươi, những bông hồng đua nhau khoe sắc. Hoa to chừng chén, chiếc chén uống trà. Mỗi bông hoa đều có nhiều lớp cánh đỏ tươi, mịn màng xếp xen kẽ nhau. Càng vào trong cánh hoa càng nhỏ và quấn chặt vào nhau. Khi ông gọi, khi nắng chiếu, cánh hoa nở rộ làm lộ nhụy vàng nhỏ xíu. Gió tới đưa hương thơm ngào ngạt của hoa hồng đi khắp mọi nơi. Em mới thích hương thơm, thích sắc rực rỡ của khóm hồng này làm sao.